Bạn có nhận ra không? Chúng ta đang sống trong một thời đại mà ai cũng sợ sai, sợ thua, sợ bị bỏ lại phía sau, nhưng lại không biết mình đang chạy vì điều gì. Mỗi ngày trôi qua, bạn thức dậy với một cảm giác rất lạ, không hẳn là tuyệt vọng, nhưng cũng chẳng phải hy vọng. Chỉ là một nỗi lo âm ỉ, lo rằng mình đang cố gắng, nhưng không biết có đi đúng hướng hay không. Và trong đầu bạn, có một câu hỏi lặp đi lặp lại, nếu mình thất bại thì sao? Vì sao chúng ta sợ thất bại hơn bao giờ hết? Ngày nay, thất bại không còn là chuyện riêng của bạn, nó bị phơi bày, bị so sánh, bị phán xét. Chỉ cần bạn sai một bước, cả thế giới dường như đều có ý kiến. Mạng xã hội khiến thành công trở nên ồn ào, còn quá trình thì biến mất. Người ta chỉ thấy đích đến, không thấy hàng nghìn lần thử sai phía sau. Điều đó tạo ra một áp lực khủng khiếp, nếu chưa thành công, nghĩa là bạn đang thua. Chúng ta lớn lên trong hệ thống thưởng, phạt rõ ràng, làm đúng thì được công nhận, làm sai thì bị chê trách. Dần dần, não bộ học được một điều nguy hiểm, sai lầm đồng nghĩa với giá trị bản thân thấp. Và thế là, rất nhiều người không dám bắt đầu, không phải vì họ kém, mà vì họ quá sợ cảm giác mình không đủ tốt. Sợ thất bại thực chất là sợ bị loại khỏi cuộc chơi xã hội, nhưng sự thật là bạn chỉ thực sự bị loại khi bạn tự rút lui. Thứ làm con người kiệt quệ không phải là thất bại, mà là việc sống cả đời trong trạng thái né tránh nó. Nỗi sợ hoạt động rất tinh vi, nó không hét lên, nó thì thầm, nó nói rằng bạn nên chờ thêm một chút, chuẩn bị kỹ hơn, đợi thời điểm tốt hơn. Và thế là năm này qua năm khác, bạn vẫn ở nguyên vị trí cũ, không đâu dữ dội, nhưng mệt mỏi kéo dài. Thất bại xảy ra trong khoảnh khắc, nhưng nỗi sợ thất bại kéo dài hàng năm. Nó bào mòn sự tự tin. Nó làm bạn nghi ngờ trực giác của chính mình. Nó khiến bạn nhìn mọi cơ hội qua lăng kính rủi ro thay vì khả năng. Bạn nghĩ rằng mình đang bảo vệ bản thân, nhưng thực chất bạn đang trì hoãn cuộc đời mình. Rất nhiều người không thất bại vì họ làm sai, mà vì họ không làm gì cả. Họ không cho mình cơ hội được sai, và vì vậy cũng không bao giờ có cơ hội được đúng. Thất bại có thể khiến bạn đau, nhưng nỗi sợ khiến bạn tê liệt, và một cuộc đời tê liệt thì không bao giờ có đột phá. Sự thật quan trọng, bạn không cần thắng nhiều lần. Cuộc đời không phải là một chuỗi chiến thắng liên tục, mà là một hành trình tìm ra khoảnh khắc bạn đúng. Chúng ta thường hiểu sai về thành công. Ta nghĩ rằng người thành công là người làm gì cũng đúng. Nhưng sự thật thì ngược lại. Người thành công là người sai rất nhiều, nhưng không sai cùng một kiểu. Mỗi lần thất bại, họ điều chỉnh, họ học nhanh hơn, họ hiểu cuộc chơi sâu hơn. Bạn không cần phải giỏi nhất, không cần phải thông minh nhất, không cần phải đi nhanh nhất. Bạn chỉ cần ở lại đủ lâu để tìm ra điều phù hợp với mình. Một chiến lược đúng, một sản phẩm đúng, một quyết định đúng. Thế giới không thưởng cho sự hoàn hảo, thế giới thưởng cho sự phù hợp. Khi bạn tìm được điểm giao nhau giữa khả năng của bạn và nhu cầu của thị trường, giữa điều bạn giỏi và điều xã hội cần, mọi thứ sẽ thay đổi rất nhanh. Rất nhiều người bỏ cuộc ngay trước khi họ chạm tới lần đúng đó. Không phải vì họ không có năng lực, mà vì họ tưởng rằng mình cần thêm bằng chứng để tin vào bản thân. Nhưng sự thật là, niềm tin chỉ đến sau hành động, không phải trước nó. Vì sao hầu hết mọi người bỏ cuộc quá sớm? Chúng ta bỏ cuộc không phải vì quá mệt, mà vì chúng ta không thấy được tiến trình vô hình. Có một giai đoạn rất nguy hiểm trong hành trình phát triển bản thân. Đó là khi bạn đã làm đủ nhiều để mệt, nhưng chưa đủ lâu để thấy kết quả. Đây là nơi đa số mọi người dừng lại. Họ nghĩ rằng nỗ lực của mình không có ý nghĩa. Họ nghĩ rằng mình đã chọn sai con đường. Nhưng sự thật là, hầu hết những kỹ năng giá trị đều có độ trễ. Bạn học hôm nay, nhưng vài tháng sau mới dùng được. Bạn gieo hôm nay, nhưng phải rất lâu sau mới thu hoạch. Nếu bạn chỉ đo lường bằng kết quả ngắn hạn, bạn sẽ luôn có cảm giác mình đang thua. Người hiểu cuộc chơi không hỏi bao giờ tôi thành công, mà hỏi mỗi ngày tôi có tiến bộ hơn hôm qua không. Họ tập trung vào hệ thống, không phải cảm xúc nhất thời. Họ xây thói quen, không chạy theo động lực. Bỏ cuộc sớm là cái bẫy phổ biến nhất, và cũng là lý do vì sao chỉ một số ít người đi đến cùng. Phát triển bản thân thực chất là hành trình bóc tách, không phải chồng thêm. Rất nhiều người bắt đầu hành trình phát triển bản thân với một hiểu lầm nguy hiểm. Họ nghĩ rằng mình phải biến thành một phiên bản hoàn toàn khác, nói hay hơn, tự tin hơn, thành công hơn. Nhưng họ quên mất một điều cốt lõi, bạn không thể xây một cuộc đời bền vững trên một bản sao. Phát triển bản thân không phải là học cách giống người khác, mà là học cách sử dụng đúng năng lực của mình. Bạn cần hiểu mình phù hợp với kiểu áp lực nào, nhịp độ nào, môi trường nào. Có người bùng nổ nhanh, có người đi chậm nhưng rất xa. Không có con đường chung cho tất cả.
Khi bạn cố sống theo tiêu chuẩn của người khác, bạn sẽ luôn cảm thấy thiếu. Nhưng khi bạn sống đúng với cấu trúc bên trong của mình, bạn bắt đầu có sức mạnh. Bạn biết mình cần tập trung vào đâu, biết mình nên bỏ qua điều gì, biết mình sẵn sàng đánh đổi cái gì để có được cái gì. Phát triển bản thân không phải là thêm động lực, mà là loại bỏ nhiễu loạn, loại bỏ so sánh, loại bỏ kỳ vọng không thuộc về bạn và giữ lại những gì thực sự giúp bạn tiến lên mỗi ngày. Trong một thế giới phi tuyến tính, một quyết định đúng có thể thay đổi toàn bộ cuộc đời. Không phải mọi nỗ lực đều có giá trị ngang nhau, có những hành động nhỏ không tạo ra khác biệt, nhưng cũng có những quyết định mang tính đòn bẩy, chỉ cần đúng một lần là đủ. Chọn đúng lĩnh vực, chọn đúng kỹ năng cốt lõi, chọn đúng người để đồng hành. Rất nhiều người thất bại vì họ phân tán năng lượng, làm quá nhiều thứ nhưng không thứ gì đủ sâu. Họ nhầm lẫn giữa bận rộn và tiến bộ, nhưng người thành công thì khác. Họ chọn lọc, họ tập trung, họ kiên nhẫn đào một cái giếng cho đến khi có nước. Một lần đúng không đến từ may mắn, nó đến từ tích lũy, từ việc bạn đã thử đủ nhiều để biết điều gì không hiệu quả. Từ việc bạn không bỏ cuộc khi chưa hiểu rõ vấn đề. Khi khoảnh khắc đó đến, bạn sẽ thấy mọi thất bại trước đây đều có lý do. Bạn không lãng phí thời gian, bạn đang chuẩn bị cho lần đúng của mình. Nếu hôm nay bạn đang mệt, điều đó không có nghĩa là bạn sai. Mệt mỏi không phải là dấu hiệu của thất bại, mà là tín hiệu bạn đang đi xa hơn vùng an toàn. Không ai nói với bạn rằng hành trình này sẽ dễ. Có những ngày bạn nghi ngờ mọi thứ, nghi ngờ lựa chọn, nghi ngờ bản thân. Nhưng nghi ngờ không phải là lý do để dừng lại, nó chỉ là lời nhắc rằng bạn đang làm điều có ý nghĩa. Người không đi đâu cả thì không mệt, chỉ người đang tiến lên mới cảm thấy kiệt sức. Vì vậy, đừng vội kết luận. Đừng tự phán xét mình trong những ngày tồi tệ. Hãy cho mình quyền được nghĩ, nhưng đừng từ bỏ. Cuộc đời không cần bạn phải xuất sắc mỗi ngày, nó chỉ cần bạn tiếp tục. Chậm cũng được, nhưng đừng dừng. Bởi vì lần đúng của bạn không đến khi bạn hoàn hảo, nó đến khi bạn vẫn còn ở trong cuộc chơi. Đừng lo lắng về thất bại, đừng sợ mình sai quá nhiều, hãy sợ việc mình dừng lại quá sớm. Bạn không cần đúng cả đời, bạn chỉ cần đúng một lần thôi, và lần đúng đó chỉ dành cho người không bỏ cuộc. Cảm ơn bạn đã lắng nghe.